Minh trân trọng giới thiệu cùng các bạn một bài thơ tình của tác giả Doãn Kim Oanh, nhan đề Vỡ Vụn. Ngâm thơ Bùi Thị Nguyệt. Ngày em biết thương yêu giờ đã cũ, tin nhắn thưa dần và sẽ lặng câm. Mùa thu đến rồi nắng nhạt ngoài sân, câu thơ cũ quên dần theo ngày tháng. Ngày hoang mang cứ dài vô hạn, dối lòng mình rằng sẽ lại bình yên. Giọt mưa rơi lành lành trong đêm, vắng vẻ thế côn trùng nghe rất rõ. Trăng thỏa sức trò chuyện hoài cùng gió, những bông hoa nở muộn thức cùng trắng. Thu ở bên quyến rũ đến ngàn năm, không đủ sức nhớ thương thêm lần nữa. Cứ đến một lần gõ cửa, nửa vầng trăng tròn khuyết cứ vơi đầy. Một đời người hay một đời cây, bao năm tháng thôi héo gầy nhung nhớ. Thu ở bên em trong từng hơi thở, như yêu đời dẫu biệt trái ngang. Lại mình em nỗi nhớ dịu dàng như mây trắng trời xanh cùng nắng gió. Ngày hôm nay 24 tháng Chạp năm Kỷ Hợi, chúng tôi xin trân trọng cảm ơn sự chú ý lắng nghe của quý bạn.